có cái hệ thống loa mà nó xung quanh cái Phật điện. It looks pretty good because the sound is reaches everyone. Cái âm thanh như vậy là ai cũng có thể nghe được. Maybe so. Maybe we do that. Okay. All right. What else is new? Lots of the difficulties and obstructions recently. Có nhiều cái sự cản trở lắm. For instance, last Thursday, we scheduled for the fourth time for me to record the TV program, Vietnamese TV program, to speak about the 49 Days Dharma. Tuần vừa rồi thầy được they give us 2 hours. Thì họ dành cho chúng tôi 2 tiếng đồng hồ để mà thâu cái chương trình nói về Pháp 49 ngày. For you are so familiar with the 49 days by speaking among yourselves. Như quý vị đã biết cái Pháp 49 ngày. Nói chuyện với nhau sẽ biết. The Vietnamese, the Chinese, they don't have it. Người Việt Nam, người Tàu không có. Particularly, of course, the Mexicans or as a matter of fact, the Caucasians don't even have it. Nhất là bên người Mỹ Tây Cơ hoặc là ngay người da trắng cũng không có cái pháp này. And you see how fortunate you are. Quý vị thấy cái vị phước báo lớn như vậy đó. So for the fourth time, I mean the week before, we tried to record that show, the second show, on the 49 days. Actually, the third show. The first show we recorded 2 years ago, and as I said, these idiots deleted the program. Thì thầy nói cái này cái show thứ ba, show lần thứ ba, thì tại vì cái show đầu tiên hết á là cách đây 2 năm thì nó như thầy kể cái việc rồi đó, thâu xong rồi nó cái đài TV Cà Lâm này nó xóa cái program của mình. So I'm not happy about that. So I waited 2 years and thầy đợi 2 năm sau tôi mới nói chuyện lại. And so 2 weeks ago we recorded the first show, the 49 days. 2 tuần trước chúng tôi thâu 49 ngày. And then we had time, so we started recording a second show on the 49 days. Rồi xong còn thì giờ thì thâu tiếp cái show thứ nhì của 49 ngày. Second show, they have technical difficulties and we are kicked out because we ran out of time. Cái show thứ nhì thì có trục trặc kỹ thuật, thành ra quá thì giờ, thành tới cái thời giờ của show khác người ta đuổi chúng tôi ra. So we couldn't record anything really significant about the 49 days. Thì ra thành cái show thứ nhì mới bắt đầu nói và vào chi tiết hơn cái pháp 49 ngày của Đại Thừa chúng ta. Nói là nó cản là so when we try to talk about these great dharmas, when đừng nói cái đại pháp này là nó tới nó phá. So I was not happy about that. So I said, you have to give me more time. Vì nó thầy 2 tuần trước thầy cáu, thầy nói mà quý vị kinh thường chúng tôi quá. Rất tốn thì giờ, tốn tiền, tốn đủ thứ phiền não tới đây làm chuyện này mà quý vị cứ không cho đủ thì giờ chúng tôi. Thành ra họ yêu cầu họ cho 1 tiếng rưỡi. So I asked them for an hour and a half to record 2 shows. And so they gave it last week, they gave us 2 hours. We came in and tried to record the second show, the 49 days. And tuần vừa rồi tính thâu cái show thứ nhì của 49 ngày. And the content should be even better because I had more time to think about it. Cái chi tiết chắc đề tài chắc nó có giá trị hơn nữa, tại vì thầy có thì giờ để giảng nghĩa thêm. Because I was frustrated for the entire week. Bực mình cả tuần luôn rồi. And I came in, and guess what happened? Tới chuyện gì xảy ra? Everyone is ready except for the cameraman. Ai cũng biết là thầy tới hết, trừ ra cái ông cameraman. So he went outside and he stuck in traffic, supposedly. And I said, is he coming back? And thầy hỏi, ông có trở về lại không? I said, yeah, he's coming right back. I said, it doesn't sound too good. So I said, how long do you need me to wait for him? Thầy hỏi là đợi được bao lâu?
And he said, wait until, so and so. I said, okay, I wait for it. And tới giờ rồi, and I told my people, đợi vào phòng đợi, thầy nói là mấy người xung quanh, 3 người kia, 2 người kia đi chung với thầy đó. Thầy nói là, thế quý vị thấy không, là nó phá, mỗi lần mình nói đại pháp mà nó phá đủ thứ, từ ma quỷ nó tới nó phá. I told my people, I said, my co-host, I said, you see, every time we try to explain a great Dharma, these demons come and cause all kinds of problems, especially in 49-day Dharmas, because it's one of the greatest Dharmas that my master brought to this country. Nhất là pháp 49.000 một cái pháp đại pháp mà ngài Tuyên Hóa đem tới cái xứ này. Okay, and we have it. His disciples don't have it. Chúng tôi có pháp đó. Đệ tử ngài Tuyên Hóa không có pháp đó. Anh quý vị biết nó khó như vậy. That's why it's so difficult to encounter. Khó mà gặp, khó mà nghe lắm. And I told my people, I tell you, we're going to wait in vain because they won't come back in time. Tôi nói trước là nó về không kịp đâu. Chắc chắn sẽ trễ. And when the time came, I left because it's no longer an hour and a half that I asked for. Thầy cùng thầy bỏ cuộc là tại vì đi về. Tại vì là thầy yêu cầu 1 tiếng rưỡi, mà nếu đợi hơn nữa sẽ không đủ 1 tiếng rưỡi. Okay. And I wouldn't be surprised if we waited and we come back about an hour and 5-10 minutes and then we'll be rushed again. Như thường lệ, nếu như mà thầy đợi là chắc là khoảng chừng còn họ trở về trễ cho tới khoảng chừng còn 1 tiếng 10 phút nữa thôi, cũng bị như lúc lần trước như vậy. Alright, so lots of technical difficulties. Nói cái pháp cái gì cũng phải tưởng là chuyện dễ dàng đâu, khó mà nói lắm, and khó mà gặp, khó mà nghe đó. So it's very difficult for us to speak the Dharma for you to listen to it, to encounter it. Alright, so count your blessings. Đừng có coi thường những cái chuyện này. And cherish it while you still can. Sau này rất là khó gặp. What else? What else is it? Another difficulty? Oh, yeah, another difficulty. The health inspector came. Thanh tra tới. And that's a sign of success, you will. Thanh tra tới đối với thầy cái đó là một cái sự chứng minh của thành công của cái chùa mình. Okay, we're becoming noticeable now. Giờ đông người họ mới tới. Before there are 5 or 6 of you, the inspector said, don't waste my time. Còn 5-6 người leo theo tới cái chùa thì cái thanh tra nó không thèm tới. Tại sao vậy? Tới phí thời giờ của họ. Bây giờ quý vị đông đảo quá, thành ra họ phải tới. And họ tới, and so now we have to ramp it up and learn how to meet the health standards. Thì chúng ta phải học, phải giữ gìn để mà đúng cái tiêu chuẩn của cái hệ thống sức khỏe xứ Mỹ này. Alright, so I hope that you clean up and tidy up, throw out the unnecessary stuff, organize it, and keep everything clean. Otherwise, they will shut down Aolu Mountain Temple. Now, Weishan Mountain is not ready yet for another 8.5 months. Thầy yêu cầu quý vị nên dọn dẹp sạch sẽ một tí, hợp tác với nhau, đừng cãi lộn với nhau, dọn dẹp cho nó đàng hoàng, chứ không thôi thanh tra nó tới lần thứ 2 mà nó không vừa ý, nó đóng cửa chùa mình là mình hết chỗ làm việc á. Tại vì cái quy sân tự nó khoảng chừng hơn 8 tháng nữa mới chuẩn bị xong. Because we have some people, a group of people coming to Weishan Temple, Wei Mountain Temple yesterday to clean up, and we barely scratched the surface. Ngày có một nhóm người tới tình nguyện tới dọn dẹp cái chùa Quy Sơn Tự, nhưng đều mới bắt đầu thôi, nên còn nhiều chuyện phải làm nữa. Okay, yes. Mm-hmm. Which come to mind that Aolu Mountain had the help of the
We need the crews, actually, we need people to clean, hopefully after lunch today, because there's still a lot of stuff need to be cleaned in the kitchen that I just saw. Yeah. It's a lot of organizing and cleaning. If you don't, I can go on vacation. So I have a use an excuse to go on vacation. And có người nói là so if someone just said that we need to clean up Lưu Mountain because there's still a lot of work to do. Người nói là Lưu Sơn Tự phải dọn dẹp sạch sẽ hơn một tí, tại có nhiều chuyện phải làm lắm. Thầy nói nếu mà làm không kịp, làm không được thì thầy sẽ viện cớ để mà đi nghỉ hè. So I would use it as an excuse to go on vacation. Maybe go to Europe early. Chắc là đi Âu Châu sớm hơn một tí. And stay a little bit later. Chắc ở trễ là ở lâu hơn một tí nữa. Okay. All right. So we need to ramp it up because it's a good thing. We need to abide by the lands, the laws of the land. Chúng ta phải tùy theo tôn trọng cái pháp luật của cái xứ này. Okay, it's just common sense. All right. Any other questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì nữa không? Okay. Also, it's amazing how much work that there is at the Wei Mountain Temple. Có nhiều chuyện làm vậy sợ. But I'm very grateful that a lot of people stepped up and worked very hard. Thầy rất là biết ơn là có nhiều người đã phát lòng tới giúp đỡ cho dọn dẹp, giúp đỡ làm việc ở Quy Sơn Tự rất là đắc lực. All right. We still have a long way to go. Thành còn nhiều chuyện phải làm lắm. And I think it's the first time yesterday afternoon I saw the kids running around, screaming and yelling, having a good time. Thấy mấy đứa nít nó chạy bạch mà la hét sùm hết. And nó vang in the basement, in the kitchen, trong cái nhà bếp. And the kitchen is as big as the whole lot of Lưu Mountain here. Cái nhà bếp, cái phòng ăn thôi nó còn bự bằng cái mảnh đất của cái Lưu Sơn Tự này nữa. That's how big it is. That's why it's nice to have the children have more space for the children, and có nhiều chỗ rộng rãi cho đứa con nít. There's a ping pong table, there's 3 organs, có cái bàn ping pong, có bàn bida, có bàn foosball, 3 cái organ. A kid was playing the piano, a baby grand piano upstairs. Có một em thì đang đánh đàn piano ở trên. So there's lots of things for everyone. Hopefully someday we'll make Tex happy because he doesn't like Wei Mountain Temple. Hy vọng vào ngày nào đó mình sẽ làm ông Tex này vừa hồng, tại vì ông không thích cái Quy Sơn Tự. He thinks it's so ugly and so subpar. Ông nghĩ cái nhà thờ nó xấu quá. So we have a lot of work to do. Okay? We gotta make him happy. If he doesn't show up, we're gonna be in trouble. No one gonna sing those country songs anymore. Ông chê, ông không chịu tới nữa. Là mình hết ca sĩ mà hát rồi đó. All right. Yes. Anthony loves the piano so much. Yeah. He has a reason to go to the church now. Oh, now he has a reason to go to the church. He came back again. He thought the church was open. I thought he go there and check out. He rode his bike. He went there. He's like, it's closed. Sorry. We'll be more open when we have normal operation, open hours. Có con của cô Nancy thích cái đàn piano, thành ra chơi nó đánh đàn cả buổi chiều luôn. Xong về nhà xong đòi tới lại thấy cái nhà thờ đóng cửa này. Nói xin lỗi, chừng nào mở cửa mới bắt đầu chính thức mở cửa nhiều hơn. Actually, it's not a baby grand piano, but actually there are 2 or 3 more older pianos. Không phải riêng cái đàn piano grand piano không, mà còn 2-3 cái đàn piano xưa cũ nữa. So it's kind of cute.
and stained glass windows. Okay. Anyway, there's 40 of these windows we need to work on. 40 cái cửa sổ. Everything is multiplied by 40, 50, 100. Cái gì cũng vậy. Nhân lên 40 cái cửa sổ phải sửa, 40 cái giường, 40 cả trăm, nhân gấp trăm, gấp 50, 100 không. So it's so much work. It's just I don't know that we are prepared to handle it. No wonder it's been in a state of disrepair for so long. Bởi vậy không trách gì là cái nhà thờ này họ bỏ bê cả chừng năm, tại lớn quá họ làm không nổi. Alright. And one comment my student made was kind of charming. Có người đệ tử thầy nói câu dễ thương lắm. He says, we're so lucky to have this temple about the size for an upgrade that we needed. Nói là may mắn được cái nhà thờ mà nó to để mà cái giai đoạn thứ nhì của cái hoàng pháp của chúng ta. And it's we almost we failed last year. Tại cả năm vừa qua thầy thất bại hoài. I started with not being able to buy anything because no bank would loan us. Bắt đầu là một năm vừa qua đó thì bắt đầu phải mua đất thêm. We were outgrowing our needs, therefore we need to buy another property, and no one would loan us money. We didn't have enough money. Nên năm ngoái bắt đầu phải cần đất rộng rãi hơn thì bắt đầu kiếm nhà mua đó, thì không có nhà băng là cho mượn tiền hết. So we failed because somebody finally we arranged some financing, and somebody came in and outbid us with cash offers. It was to be repeated. Rồi khi mà có người cho mượn tiền rồi đó thì đấu giá đó thì người ta đấu giá tiền cash. Rồi cứ mỗi lần cứ kiếm tiếp là cứ thua cash and that, so we keep on losing the cash offers. Okay. And for the whole year, cả năm luôn đó. So before Wei Mountain thì trước cái thất bại trước mà thầy gặp cái Quy Sơn Tự đó was we were looking at a property, 90-acre property around the Temecula area. Nhìn đang thương lượng mua cái mảnh đất 90 mẫu nơi vùng Temecula. It has a beautiful 1-acre lake. Nó có một cái hồ một acre. Okay. And Sean was doing a good job negotiating with them. Ông Sean đang thương lượng với người ta. And we were shaking. He said, "Oh, we're in such a good position." Ngon lành dễ sợ. I asked them for all kinds of financing. Vậy ông chủ phải cho mượn tiền. And as we were negotiating, haggling on the price, Sean was haggling on the price. Someone came in and offered full price in cash. They couldn't sell it for 6 months. Đang thương lượng tới thì có một người ta nhảy vào, cái chỗ này ta bán không được cả 6 tháng trời rồi, because there's a kid who died there. Có một đứa con nít nó chết rồi đó. And we laughed and said, "Oh, we're not afraid of ghosts." Chúng tôi đâu có sợ quỷ đâu. Okay. We're actually not afraid of many things. Thật ra chúng tôi không có sợ gì không bao nhiêu sợ gì nhiều hết. Mà đương nít nó chết là con quỷ nó ám cho đó là khó mà sống, khó mà làm việc. It's very difficult to live there. It's very difficult to have a business there. And so that's why they couldn't sell it for six months, bởi vì nó kẹt, nó bán 6 tháng nó bán không được. And last minute somebody came with full cash offer. Đang thương lượng ngon lành vậy đó, rung đùi sướng, cười với nhau. Có người nhảy vào trả nguyên giá mà bằng cash luôn đó. So after that I said, I couldn't even afford $1.6 million. How can I afford anything else? Mua 1,6 triệu mua không nổi mà mua gì được bây giờ. So I was prepared to stay at Blue Mountain for 3 more years. Thầy về thầy thất vọng, thầy nói
cái điều này cả năm trời thất vọng như vậy, cứ thất bại như vậy á, thì chắc là phải ở Lưu Sơn Tự thêm 3 năm nữa để dành tiền 3 năm nữa để mua chỗ khác. I would have to save money for 3 more years and then give it another try. Rồi bắt đầu kiếm chỗ khác. And turns out the liquor store here, we could have had a shot to get it 2 years ago. Đáng lẽ cái 2-3 years ago, đáng lẽ cái tiệm rượu bên cạnh này nè, là đáng lý là 2-3 năm trước chúng tôi có thể mua được rồi. Because the old woman was going crazy. tại vì cái bà vợ ông này á bị ông hành hạ quá, nổi khùng, nổi điên. Speaking of craziness, let me remind you of craziness today. Okay, mention it a little bit. So she was going berserk. She was going crazy, and he had to put her in a mental ward. So we sent Shana over and said, "We'd like, if you prepare to sell it, we buy it from you now." Okay, he says, "Yes, let me bring my wife to the hospital first. I come back, we talk." Okay, thành cái chúng tôi mới gửi cô đại hàng qua nói là ông muốn bán gì chúng tôi sẵn sàng mua. Và ông nói được, để tôi đem vợ tôi vào nhà thương cái đã, xong rồi tôi về đây rồi nói chuyện sau. And so he brought her to the hospital, and one of my disciples, one of my dear disciples, một trong đệ tử thương yêu của thầy, had this brilliant idea, có một ý kiến rất là hay. He says, "Can I request a 1-year medicine Master Buddha plaque for that crazy woman?" Nói là con có thể thỉnh 1 năm cái bài vị tạm thời 1 năm dược sư 1 năm cho cái bà khùng đó không, bà điên đó không. She's crazy. She went crazy. And I said, you know, and I didn't know what to do. Thầy không biết làm gì nữa. Because I could not lie to my disciple. Này thầy nó nói dối với nó là mình giúp nó không được. I couldn't make an excuse that no, we can't help her. Là vì mình thể nói dối, lừa nó, nói gạt nó, nói là mình giúp nó không được. Tại vì nó biết mình giúp nó được. Because she knew, you know, my disciple knew that we could help her. Just like that. Muốn giúp nó là không khó khăn gì hết đó. Okay. Búng tay là xong. Because we experienced, tại chúng tôi đã đương đầu mấy cái mấy ma quỷ nữa rồi. Because we used to deal with these idiots already. These ghosts and demons already. So I couldn't lie to her. Okay. And of course, I assure you, I don't like them. So I have no compassion at all. Mình thầy cũng thích mấy cái người đà hàng đó, kỳ cục, người kỳ cục. Thành ra thầy hoàn toàn không có một cái lòng từ bi gì cho họ hết. Nói thật quý vị nghe vậy đó. Okay, I admit to you, I'm lack kindness, compassion, thiếu từ bi. So do what I say, don't do what I do. Thành ra thầy nhắc là quý vị, thầy nói thì theo lời thầy mà làm từ bi thôi, chứ đừng có theo bất chước thầy mà thiếu từ bi là không đắc giác ngộ được đâu. You imitate me, you will never become a lion. Let me assure you. Okay? Okay. And then furthermore, chuyện khác nữa. If I don't help this crazy woman, nếu không giúp cái bà điên này, then I would have to answer to myself. Như vậy mình phải tự cái lương, phải ở với lương tâm cắn rứt của mình cả cuộc đời của mình luôn. Because anything happens to her, they're that crazy, they tend to kill themselves. Lúc mà nổi khùng như vậy, họ tự tử. Okay, and if something happens, I have to live with that the rest of my life. That I could have helped her, I wouldn't. So really, our dharma is really to help ourselves first. When it's to our benefit to help ourselves, okay, instead of helping someone else. Thành mình cắn rứt ở chỗ là mình không thể nào mà chấp nhận được là cái pháp mình là pháp giúp người giúp đời, mà tới lúc mà tư lời mình cần cái chỗ đó, mình hy sinh cái chính nghĩa của mình mà để mình lấy mua cái tài sản đó. Okay, thành ra những cái pháp mình nó lủng củng. Therefore our dharma has problems. Okay, so I accepted the offer. I agreed to help. Thầy đồng ý giúp.
Lo and behold, nội 2-3 ngày sau cái mụ điên nó trở ra từ bệnh viện trở ra. Only 2-3 days later, the crazy woman came back home. So I look at them, I said, it's going to be at least 10 more years before these people die. Thầy nhìn cái mặt hai cái tướng, người cặp vợ chồng nó chắc phải 10 năm nữa, hai cặp vợ chồng già này mới chết. So we'll be stuck with them for another 10 years. Anyway, so after the Temecula failure, then sau khi mà mua trật hụt cái 90 mẫu đó, so you see, and after, it's funny, it worked right away because if we didn't help her, she would be in dire shape. Thực ra là cái bà già nó may mắn lắm, mà không giúp bà là bà nguy hiểm lắm. Okay, the medicine master thing, Dharma, is really worked because it takes care of emergencies. Cái dược sư nó đối trị những cái chuyện cấp cứu. Okay, thành ra không có là bà đã nguy hiểm lắm. If we didn't intervene, I believe should be in really big trouble. So anyway, thành ra khổ đó, mình giúp người thì so I asked myself, so we help others, and what do you get out of it? Thành cứ thắc mắc cả 2 năm trời, thì gãi đầu, tối gãi đầu. Mình giúp người ta, mình cứu mạng người ta, xong rồi mình có lời gì ở trọng? Hả? What kind of stupid dharma is? Cái pháp gì mà mình tu mà nó điên như vậy, nó khùng như vậy được? And so I asked myself for 2 and 3 years, and 2-3 năm vừa qua thầy thắc mắc hỏi, mỗi tối mà ngồi thiền, every night I meditate and say, oh you idiot, it's so close. Ngồi thiền mà cứ khí đầu nó, sao mày ngốc dữ vậy? Mình làm lơ cái lương tâm mình một cái là mình có cơ hội mà khỏe rồi, mình đâu có phiền như vậy. I said if I just ignore my conscience, things would be so much simpler. Because I don't want a lot of hassle. Tại vì bản tính đời thầy cũng thích mấy chuyện phiền não. I don't want a lot of trouble. And I wonder, I say, what is so fair about helping others, and you keep on getting the short end of the stick? Cứ thắc mắc hỏi tại sao mình giúp người ta để cuối cùng mình thiệt thòi cả đời, cái 10 năm trời như vậy, the last 12 years like that. You help others and you get the short end of the stick. Every single time, mỗi lần giúp người ta là mình cứ thiệt thòi hoài, người ta cười khà, ta bỏ ta đi. But you know, like Gojin, I don't give up. Như giống những người Quảng Ngân, thầy không bao giờ bỏ cuộc hết. I feel bad about it, and then I still look for the next temple. Mà nhiều người rất là thất vọng, chán chường, dễ sợ, ê mặt luôn, nhưng đều vẫn kiếm chùa tiếp như thường. I never stop, and that's how I found Wei Shan, Wei Mountain. Vì vậy mới thấy được cái Quy Sơn Tự này. It's only 2 months later I found it. 2 tháng sau khi mà thất bại cái Temecula 90 mẫu đó, tôi tìm được Quy Sơn Tự. I found that at 11:30 at night, 10 giờ rưỡi, ban đêm thấy được. So we drove out there, from here over there, từ đây tới đó. 5 minutes away. And I look at that, I said, this is it, let's go for it. We still don't have the money, but let's go for it. Thì 10 rưỡi lái tới đó, thì thấy 5 phút tới đó, nói, chỗ này được. Ban đêm mà, này nói mặc dù không đủ tiền, nhưng đều cứ mua đại đi, mua đại đó. And that's how I started. Bắt đầu như vậy đó. So my disciple made a comment. It's so wonderful that we're able to have a second location, and yet we still are serving our followers. Cái mà đệ tử thầy nói rất là dễ thương, đó là chúng ta may mắn dễ sợ là có thể tìm một cái chỗ mà gần gũi để có thể hoạt động rộng lớn hơn, rộng rãi hơn, những điều mà vẫn phục vụ được những cái người cũ của chùa. That's very important to us.
there's something called loyalty, which is the important part of cultivation. Cái trung thành là một cái đặc tính rất là quan trọng khi cái vị tu hành. Cái vị tu hành không thiếu cái lòng trung thành, cái vị tu không tới nơi đâu. If you lack loyalty and you cultivate, you won't make it. Okay, I'm not talking about loyal, I'm not talking about self-benefit. I'm talking a simple concept of loyalty to people, loyalty to kindness. Thầy nói là cái sự trung thành với với người khác, trung thành với cái sự tử tế người khác. Okay, to be loyal to that. Phải biết trung thành người ta, biết tri ân. That's how you are grateful. You show your gratitude. Mình bày tỏ cái lòng tri ân của mình bằng cái lòng trung thành, chứ không phải you don't talk about it, you just do it. Okay, so that's the back of my mind when I made an offer for the 90 acres. I said, my goodness, then it's 4 hours away back and forth, and I feel bad about some older folks here who cannot travel that far. Lúc mà chạy theo cái 90 mẫu đó, thầy bức rứt một tí là tại vì cảm thấy là mình hơi xa một tí, mấy bà cụ mà thiếu phương tiện đi lái xe đó, tới đó không được, thành hơi áy náy một tí. And now we have a nice second location, and yet everyone can still come there very easily. It's actually more convenient to go there than to go to Lưu Mountain Temple. Thì ra tới cái Quy Sơn Tự nó dễ tới hơn là tới Lưu Sơn Tự nữa. So it's, you guys are so blessed, and rõ ràng cái vị phước báo quý vị lớn dễ sợ lắm. Okay. So it's kind of nice to be able to continue our cultivation. Anh cảm thấy là thầy rất là vui vẻ, vui, sung sướng khi thấy mình có thể tiếp tục tu chung với nhau. And you notice we are very unusual. Chúng ta rất là khác thường. You know, I know a lot of people come for the first time and or not that often. Thầy biết để ý có những người tới lần đầu tiên hoặc mấy người tới không có thông thường. And yet they see someone sitting there and shaking and mà tới mà thấy người ta, một người mà lắc như vậy mà như điên cuồng như vậy là chắc họ sợ lắm. You know, they are afraid. Okay, and we still we still don't care. Nhưng thầy cũng không cần biết luôn. You scared, so be it. Nếu quý vị sợ thì bỏ chạy đi. Okay, we're not afraid of this crazy woman. Chúng tôi không sợ cái bà điên này. It turns out, quý vị biết không? If you there's some mental illness, có những cái bệnh tâm bệnh mà do con quỷ, ma quỷ nó tạo ra. See, the mental illness is caused by ghosts and demons. Okay, and so these people shake because it's the demons and ghosts doings. Những người bị tâm bệnh mà họ giật kinh phong như vậy là tại vì không phải lỗi của họ mà lại vì lỗi của con quỷ, của con ma. Whereas this crazy woman we have here today is not the case. Những người cái cô mà khùng ở cái chùa mình có đó là không phải lỗi của ma quỷ mà lỗi của cô. It's her problem. Okay? And that is what my late master called, cái đó là Ngài Tịnh Hóa gọi là the quaking of ignorance. Cái đó gọi là cái chấn động của vô minh. Okay? The quaking of ignorance, because she has some very heavy attachments. Tại vì có những cái chấp trước rất là nặng. Thành ra đó, nó phải giật như vậy để nó đánh tan cái chấp trước đó. And that's why it has to shake so that it breaks through this mental blocks up here in the brains. Cái óc nó phải đánh. That's the first time I explained to you what it is ever, because I used to have that problem. Tại vì đây là lần đầu tiên thầy giảng cho quý vị nghe. Tại vì lúc trước thầy đã thường bị như vậy rồi. I used to have this problem for 3 years. Bị 3 năm trời luôn. Okay? 3 years. I asked for help from my master disciples. Thầy yêu cầu cứu mấy đệ tử Ngài Tịnh Hóa. None of them helped me. Không ai giúp thầy hết.
So instead of giving up, thay vì bỏ cuộc, I went on my own, thì tiếp tục, tự một mình tiếp tục, đơn thương độc mã tiếp tục. And every year, every day, I was practicing by myself, ngồi tu hành, tu thiền mỗi ngày, okay? Một mình thôi. Mỗi ngày, nó lắc nhưng cả ngày như vậy đó. I would shake for the entire day. So nothing surprising, nothing, all the movement that this crazy woman makes, I can do it better. Nên cái giật của cô này còn thua cái giật của thầy hơn nữa. Thầy giật còn điêu luyện hơn cô nữa. I was so much smoother. And so I recognize that the people who shake like that actually have potential. Thành cái người giật như vậy là có căn cơ mới giật được. Because it shows, it shakes only the head, but it also shakes the arms, the legs, and everywhere. It goes to prove to you, when you stuck up here, there's so many parts of your body that's also affected. Đấy, chứng minh quý vị thấy cái lắc mà từ trên xuống dưới đó, chứng minh cho quý vị thấy một khi mà cái đầu quý vị nó lộn xộn trên này là cả cơ thể quý vị nó bị nghẹt luôn nè. Dễ sợ không? Fascinating. It's first time it's revealed in the US or even in Chinese, in Mahayana này. Đây là lần đầu tiên mà thầy tiết lộ cho quý vị biết đó. Không ai biết chuyện này đâu. Okay? And that's why if people think that we are a bunch of crazy people, good. Get away. Go to Weishan Mountain. Don't come to Lu Mountain. Thằng người ta tới ta sợ là Quy Sơn Tự là toàn người khùng thôi. Tốt, đi. Tới Quy Sơn Tự đó, còn Lưu Sơn Tự chúng tôi toàn người khùng không à. Lu Mountain is all crazy people. Please go to Wei Mountain. Mời quý vị tới Quy Sơn Tự thì người ta bình thường hơn một tí. Yes? So the shaking will die out eventually. After this clears up, it's gone. Mà khi trên này nó xong rồi là tiêu hết. Không còn gì nữa. And then the wisdom increases, lúc đó mở chiếu hệ ra. So the shaking is excellent. Thành cái lắc nó rất là quan trọng. Okay? As one natural way for you to open your own wisdom, to open your wisdom yourself. Thì cái lắc đó là mình tự mình mở cái trí huệ mình ra. And normally, my XDRBA people, they would quit. Thằng như cái tụi Vạn Bằng Thanh nó bỏ cuộc, nó sợ, nó nghĩ là tổ hòa nhập ma. Or many other people, for example, there is a lady, a Korean lady in Korea, in South Korea, có một cái người Nam Hàn ngồi thiền tham thờ đầu. She practiced the hoa thổ and she shakes like well, lắc như vậy đó. Not that much. She shakes with the legs only. Chỉ lắc cái chân thôi. That's how I started. Lúc đầu thì lắc cái chân này, and then I went berserk. And just a shaking like this, I asked these experts. They couldn't tell me what the problem is. Thầy hỏi cái chuyện bắt đầu là lắc như vậy, thầy hỏi mấy cái đệ tử Ngài Tiên Hoa, không ai trả lời được hết. So I said, what do I do? Làm gì bây giờ? I quit. And I never find out. Bỏ cuộc thì không bao giờ khám phá là cái vấn đề là cái gì hết. So it's lucky I continue on my own. Cũng như thầy may mắn tự tiếp tục làm. Otherwise, I wouldn't be here today. Nếu không tiếp tục làm thì thầy không có mặt ở đây với quý vị đâu. Okay, I probably back making money and driving a red Ferrari. Chắc là nếu mà không làm chắc là bỏ về hoàn tục lại đi làm tiền, với là mua nhà mua cửa đầu tư làm tiền, lái xe màu đỏ cho nó vui vẻ cuộc đời. Okay, so it's a good thing. Thành cái chuyện tốt lắm. That's why we tolerate it because it's good for you. Thành chúng tôi sẵn sàng trả cái giá để giúp đỡ quý vị. We prepare to pay the price to help you. Okay, that's always been the case. It's never about us, it's about you. Thành ra chúng tôi sẵn sàng trả cái giá là mất khách để mà giúp đỡ quý vị. Chứ không sợ mất khách đâu. If they don't understand, tough luck. You can't care less. Không hiểu ráng mà chịu.
All right? Yes? The shaking is automatic or intentional? It's automatic. Nó tự động. Become like a seizure, epilepsy? No, actually, the epilepsy has, I'm not sure about epilepsy, but I know in her case, the pattern is similar to the people who shake. Okay? Because there's a reason why they have to do certain things. Because I did it for 3 years. So every day I say, oh, there I go again. Oh, why am I like this? Why? And so you do it day after day, and you begin to figure out why it has to be that way. Từ từ đó, thầy làm bị lắc cả 3 năm trời. Because no one helped me. No one explained to me why. 3 năm trời ngồi vừa lắc vừa sợ. Chắc mình điên tới nơi rồi. Am I going crazy? I was shaking. And you observe these patterns, and then you see that there's a reason why. Từ từ thấy cái cách nó lắc mình mới hiểu tại sao. Nó lắc để nó đánh cái chỗ nghẹt. The way that she shakes is to unblock the energy blockages. So actually it's to heal herself. Nó lắc nhưng rất là đặc biệt để mà chữa bệnh đó. Cái chỗ mà cô bị nghẹt đó, cái tay bị nghẹt chỗ nào, cái vai bị nghẹt chỗ nào, cái hông bị nghẹt chỗ nào, lắc để mà gỡ cái nghẹt đó. Hay, it's just fascinating. Nó rất là tuyệt vời. It's your nature that knows how to heal itself. Cái này là cái Phật tính quý vị, nó biết cách mà nó tự chữa bệnh lại. It's fascinating. Nó rất là tuyệt vời. Okay? That's why it's a treasure. It's something you cherish. You don't suppress. Thành nó tuyệt vời quá. Mình phải nhìn để mình cười khà cho nó vui. Cho mình đè nén nó thì mình không bao giờ được cái vui vẻ như bây giờ này nữa. Okay? Mình học hỏi được. Yes? So when you sit, how long you start shaking? After like an hour? If I wanted her to stop, I could stop her immediately. Thầy muốn cô ngừng lắm. For this morning, I tried already. I said, there are some new people in the back. They're worried about you. Stop. She stopped. Thầy có mấy người mới tới đó, thầy khôi hài, thầy nói mấy nhỏ trước này nó rống quá đây, mình hết chuyện mà buồn tình quá. See, my pupil was screaming her lungs up here, and no one appreciates. So I said, you shouldn't scare more people. Wait, stop, and she stopped. So would it mean that her chi levels be really high, like fast? You can have them just like that. It clears it. That's another way. Okay, so many ways to deal with it. Okay, but why do you want to suppress it? It's a very, very good thing for you. You're healing yourself. Có nói chuyện rất là tốt, nó đang tự chữa bệnh mình. Tại sao mình can thiệp làm cái gì? Okay? I made her stop not by helping her, not by suppressing her. Sáng nay thầy làm cô này ngừng lại là tại vì thầy giúp cô một tí để cô clear cho nó lẹ hơn một tí. When I help her clear it, stop. That's a proof right there. Chứng minh cho quý vị thấy. Thầy giúp cổ, cái chỗ cô bị kẹt, thầy gỡ một cái là cô ngừng lắc lập tức. Rồi xong rồi nó thông tới cái chỗ khác mà cô lắc tiếp. Nó ngừng lại. You notice that? You were shaking violently, suddenly you stop just like that. Tại vì nó thông. See, that's a principle behind it. Cái đó là cái lúc cô hồi sáng cô đang lắc rất là hung hăng, rất là mạnh lắm. Thầy thông nó một cái, nó ngừng ngay lập tức. Rồi xong ngồi nó, khi nó bốc lên tiếp, nó tới chỗ khác, gỡ thêm lần cái gì, nó ngừng lại ngay lập tức. See, that's a principle. Cái ý như vậy đó. Okay, don't forget to make a donation. Chứng minh cho quý vị biết đó, chữa bệnh nó hay. This is going to prove to you that that's how you heal people. By clearing their chi. Tại một cách giúp chữa bệnh người ta, một cách đả thông cái khí người ta. You don't need to cut. You don't need to cut it. You cut, you operate, you break the chi flow. In Buddhism or in Asian medicine, we heal people by breaking through
breaking through the blockages. Okay? And the organs is restored. It comes back to life. Okay? That's Asian culture. And of course, in Buddhism we have even a higher level, but we don't talk about it. Phật giáo mình có trình độ cao hơn nữa, nhưng đều thôi kệ để tụi đạo giáo nó sống đi. Okay? He said Taoists need to use a chi model to sustain their livelihood. There's nothing wrong with that. It's a good thing. Okay. All right, we stop here today and we take a break. Chúng ta ngừng lại đây, nghỉ 5 phút. Chúng ta rồi cúng ngọt, and then we do the lunch offering. Thank you.